Xin chào tất cả các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận về một vấn đề cũng khá là thú vị. Thì trong thời gian sắp tới tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm một số định dạng video chuyên nghiệp nó có liên quan về cái khái niệm này. Cho nên hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu trước để những clip tới các bạn có thể dễ tiếp cận hơn. Thì như chúng ta đã biết thì đối với lại đầu câm cassette thì nó có cái cấu trúc đầu câm là 3 head. Tức là trong cấu trúc đầu câm này nó sẽ có 3 đầu từ. Bao gồm là một đầu từ dùng để xóa băng khi ghi băng, một đầu từ dùng để ghi tín hiệu vào băng, và một đầu từ kế bên dùng để đọc tín hiệu. Thì cái cấu trúc đầu câm như vậy thì nó có cái khả năng là chuyển đổi giữa tép với suột. Chúng ta có thể là kiểm tra tín hiệu trong lúc ghi băng, thì nó sẽ thích hợp cho cái việc và chỉnh bias, chỉnh EQ. Vậy thì đối với đầu video thì nó có tính năng này hay không? Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận về vấn đề này. Thì về tính năng này thì các bạn nên phân biệt cái tính năng này với lại cái khái niệm 3 head lúc trước của đầu video. Khái niệm 3 head ở đầu video dùng để chỉ những đầu video có 3 mép từ trong trống từ. Thì ngoài 2 mép từ cơ bản ra thì nó sẽ có thêm một mép từ kỹ xảo có nhiệm vụ là cải thiện chất lượng của hình ảnh ở chế độ tạm dừng và chế độ tìm kiếm. Còn tính năng kiểm tra tín hiệu khi ghi băng thì thật ra ở đầu video cũng có từ rất lâu rồi, nhưng mà nó cũng không thông dụng như là đầu câm cassette, nó rất là hiếm ha. Vậy thì nguyên nhân là do đâu? Đối với lại hệ thống cassette thì là sử dụng phương pháp ghi băng analog tuyến tính, tức là tín hiệu âm thanh được ghi trực tiếp lên băng. Cái phương pháp này có ưu điểm là tiết kiệm, nhanh, gọn, nhưng mà nhược điểm của nó là chất lượng ghi và phát băng nó phụ thuộc rất nhiều vào vật liệu của sợi băng. Đơn cử như là cùng là một loại băng tiếp 2 băng ROM đi, nhưng mà băng Sony UX nè, rồi băng Maxell UD2 và băng TDK SA thì nó có vật liệu khác nhau, cho nên là chất lượng ghi băng ra nó cũng sẽ khác nhau. Thì dẫn đến việc là khi ghi băng thì họ phải liên tục điều chỉnh bias, EQ và level cho từng loại băng phù hợp để cho chất lượng ghi băng được tốt nhất. Thì cái vấn đề điều chỉnh những thông số như vậy thì nó khá rườm rà, cho nên là vấn đề đặt ra là họ phải thiết kế ra cái dạng đầu câm 3 head để giải quyết vấn đề này. Còn đối với lại đầu video thì nó xử lý phương pháp là FM, điều chế FM. Thì cái phương pháp này nó có ưu điểm là chất lượng ghi băng nó không phụ thuộc nhiều vào vật liệu của sợi băng, cũng như là chúng ta cũng không cần điều chỉnh bias, EQ giống như là đầu câm cassette. Cho nên là khi mà chúng ta cho nhiều cuốn băng chúng ta ghi trên một đầu thì khi phát lại thì cái chất lượng của nó cũng ngang như nhau, và chúng ta rất là khó nhận ra cái sự khác biệt này. Cho nên là cái việc mà thiết kế ra những cái dạng máy có tính năng kiểm tra tín hiệu khi ghi băng thì nó cũng không cần thiết. Và cái hệ thống này nó cũng khá đắt tiền, cho nên là vì mục đích kinh tế thì đối với những cái đầu dân dụng thông thường thì họ sẽ không bao giờ thiết kế dạng như vậy. Tuy nhiên trong thực tế thì là để đáp ứng những nhu cầu khắt khe hơn, cũng như là để thực hiện những cái tính năng đặc biệt, thì là ở những cái đầu VTR chuyên nghiệp họ có trang bị tính năng kiểm tra tín hiệu này. Vậy thì họ sẽ thiết kế như thế nào? Thì đối với đầu video nó sẽ có hai phần riêng biệt, đó chính là phần tiếng và phần hình. Đối với phần tiếng thì họ sẽ thiết kế ra cái cấu trúc dạng audio như vậy, tức là sẽ có 3 đầu từ: đầu từ xóa, đầu từ ghi và đầu từ phát. Còn đối với lại video thì họ sẽ thiết kế như thế nào? Liệu rằng họ có thiết kế hai cái trống từ đặt gần nhau hay không? Thì câu trả lời là không. Thì nguyên nhân là như vậy. Đối với lại audio thì cái đầu từ audio nó khá nhỏ cho nên họ có thể đặt gần nhau. Nhưng mà đối với lại video thì cái trống từ nó khá là to, cho nên buộc họ phải đặt xa nhau. Bên cạnh đó thì cái tốc độ chạy băng cũng khá là chậm ha. Chẳng hạn như là đối với lại băng VHS thì cái tốc độ chỉ có 3,33 cm/giây thôi, rất là chậm. Cho nên một cái đoạn băng nó di chuyển từ cái trống từ ghi đến trống từ phát nó khá là lâu ha. Ước tính thì khoảng trên 100 giây. Thì trong thời gian đó tín hiệu video nó đã biến đổi rồi, cho nên chúng ta rất khó kiểm tra khi tín hiệu mà ghi. Vì vậy họ sẽ thiết kế ra một cái phương pháp khác, nhanh hơn, gọn hơn và hữu hiệu hơn. Đó chính là phương pháp bố trí thêm mép từ trên trống từ. Đây chính là trống từ của chúng ta nè. Thì ngoài hai cái mép từ cơ bản ra, hai mép từ cơ bản này vừa có chức năng ghi vừa có chức năng phát. Đây chính là hai mép từ cơ bản. Thì họ sẽ bố trí thêm một cặp mép từ nữa, và họ đặt tên cho cái cặp mép từ này, đó chính là confidence, và viết tắt là confi. Và hai mép từ này chỉ có nhiệm vụ đọc kiểm tra tín hiệu mà thôi. Thì dựa vào cái thứ tự đọc tín hiệu confidence mà họ chia ra làm hai dạng, đó chính là ghi trước đọc sau và đọc trước ghi sau. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận về vấn đề ghi trước đọc sau. Ở mode này thì là cái đầu này, hai đầu này sẽ ghi tín hiệu trước, và đầu confidence này sẽ kiểm tra lại tín hiệu.
Thì đối với lại VHS thì tôi chỉ mới tìm được duy nhất một model có tính năng này. Ở đây tôi có đầu Hitachi VLS100. Đây chính là đầu SVS Portable. Tuy có kích thước rất nhỏ gọn nhưng mà đầu này có tính năng Confidence. Theo mô tả của nhà sản xuất thì đầu này có tính năng kiểm tra tín hiệu lúc khi ghi, và cái tín hiệu lúc kiểm tra này có thể phát lại và được chiếu ở 1/4 góc màn hình phía dưới. Đây chính là phần trống từ, và trống từ này có cấu tạo rất là đặc biệt. Ngoài những cái mép từ cơ bản để dùng để ghi, phát cũng như là mép hi-fi, mép kỹ xảo để dựng phim, thì trống từ này còn trang bị thêm một cặp mép từ dùng để đọc tín hiệu trong lúc ghi, và đó chính là mép từ Confidence. Cái mép từ Confidence này chỉ hoạt động ở chế độ ghi, và chức năng của nó đó chính là đọc tín hiệu đồng thời khi ghi băng. Chúng ta thấy là trên đây có rất nhiều mép từ ha, và tôi đếm là có tổng cộng là 12 mép từ. Ngoài những phím vận hành băng cơ bản ra thì đối với máy này còn có thêm nút Read Monitor. Nếu ở mode ghi băng mà chúng ta muốn kiểm tra tín hiệu phát lại đồng thời khi ghi thì chúng ta sẽ nhấn vào nút này. Thì lúc đó thì cái phần tín hiệu phát lại nó sẽ hiển thị ở 1/4 góc màn hình phía dưới. Đối với Betacam SB thì có chuỗi series là BVW là trang bị tính năng Confidence, và chỉ có cái series BVW này mà thôi. Còn series mà UVW với lại PVW thì không có. Đây chính là khu vực đầu audio ha, chịu trách nhiệm về phần tiếng. Thì chúng ta thấy ở đây sẽ có cấu trúc là 3 đầu từ ha, bao gồm đó chính là đầu xóa audio nè. Rồi, đầu này là chuyên dùng để ghi và phát, tức là nó sẽ hoạt động ở chế độ là ghi và phát lại. Còn đây chính là đầu từ Confidence, và cái đầu từ Confidence này nó chỉ hoạt động ở chế độ ghi mà thôi. Cái chế độ này khi chúng ta ghi nó sẽ phát lại để giúp chúng ta kiểm tra cái tín hiệu audio mà khi chúng ta đang ghi. Đây chính là phần trống từ chịu trách nhiệm về phần video và phần audio FM. Đối với máy Betacam SB cơ bản thì nó sẽ có 2 cặp mép từ, đó chính là một cặp Y và một cặp C. Ở đây cũng vậy, nó sẽ có một cặp Y, một cặp C dùng để ghi và phát tín hiệu. Thì ngoài ra đối với cái dòng BVW này thì nó sẽ có trang bị thêm 2 cặp mép từ Confidence nữa. Đây, một cặp IC Confidence, và ở đây cũng có một cặp đối diện nữa. Và cái cặp này nó có tác dụng là kiểm tra tín hiệu khi mà chúng ta đang ghi ha. Và cái cặp này nó còn có chức năng là Dynamic Tracking nữa, tức là nó sẽ cho hình ảnh rất là tốt ở chế độ slow motion mà không bị nhiễu. Vậy đối với cái dòng BVW này thì nó sẽ có 4 cặp mép từ ha, bao gồm đó là 2 cặp IC cơ bản dùng để ghi và phát, rồi nó sẽ có 2 cặp Confidence. Ngoài ra nó sẽ còn có thêm một cặp mép từ để xóa hình thực hiện chức năng chỉnh sửa phim. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test ghi băng. Tôi sẽ ghi trên cuốn băng này. Bây giờ tôi sẽ cấp tín hiệu sụt vào máy. Đây chính là tín hiệu sụt. Để ghi băng chúng ta sẽ cùng nhau bấm nút Red và Play đồng thời. Đây chính là tín hiệu sụt ha, bao gồm là audio và video đều là tín hiệu in. Để kiểm tra tín hiệu ghi phát lại thì chúng ta sẽ gạt Confidence lên on. Đây chính là tín hiệu phát lại, bao gồm là audio và video. Chúng ta thấy là dường như là không có sự khác biệt lớn. Tại vì Betacam này cho chất lượng ghi băng rất tốt, cho nên chúng ta thấy là vấn đề mà ghi băng và phát lại thì nó gần như là không suy hao ha. Audio và video đều rất là hoàn hảo ha. Bây giờ chuyển lại sụt nè. Bây giờ là test. Sụt.
tép. Bây giờ chúng ta sẽ bấm stop và lấy băng ra. Vậy là cái series là BVW này thì nó có tính năng confidence off tức là tuột, còn confidence on tức là tép. Khi đề cập đến Betacam SB mà không nhắc đến M2 thì đó là một thiếu sót lớn. Ở đây tôi có model AU665. Phía trước của máy sẽ có hai công tắc, đó chính là công tắc mode và công tắc head. Công tắc mode này nó sẽ có hai vị trí, đó chính là EE và tép. Ở mode ghi băng thì nếu mà chúng ta kiểm tra tín hiệu sụt thì chúng ta sẽ gạt về EE. Còn nếu chúng ta muốn kiểm tra tín hiệu vừa ghi xong đồng thời chúng ta sẽ gạt lên tép ha. Còn đối với khi phát lại thì chúng ta có thể chọn loại đầu từ để phát. Chúng ta có thể chọn giữa play và red playback. Đối với red playback này thì chúng ta chỉ có thể là phát ở chế độ 1x mà thôi. Còn nếu chúng ta muốn sử dụng cái map head play này thì là nó sẽ có chức năng dynamic tracking. Tương tự thì tôi có model AU60. Mặt trước của nó sẽ có công tắc mode và có hai chế độ, đó chính là tép và EE. Ở mode ghi băng nếu mà chúng ta gạt qua EE tức là chúng ta kiểm tra tín hiệu là sụt. Còn nếu mà chúng ta muốn kiểm tra tín hiệu mà vừa ghi chúng ta sẽ gạt lên tép ha. Khác với Betacam SB BVW75 thì đầu M2AU60 này nó cho phép chúng ta chỉnh định một vài thông số khi ghi băng. Chẳng hạn như là dòng điện khi ghi băng nè, red current. Thì sẽ có hai loại mép từ, đó chính là Y và C nè. Mỗi loại mép từ nó sẽ có là CH1 và CH2. Chúng ta sẽ chỉnh cái dòng điện khi ghi băng để đảm bảo chất lượng được tốt nhất. Khi mà mép từ mòn chúng ta sẽ chỉnh dòng điện là tăng lên nè. Rồi ngoài ra chúng ta còn có thể chỉnh là playback EQ nè. Đối với playback EQ chúng ta sẽ chỉnh định cho hai loại mép từ, đó chính là mép từ red playback và chính là mép từ confidence. Từ rất lâu rồi tôi đã giới thiệu với các bạn model AU65. Thì model AU65 không có tính năng confidence cho nên là trống từ của nó có cấu tạo rất là đơn giản. Còn đối với lại đầu từ này chúng ta thấy là nó cực kỳ phức tạp luôn. So với trống từ của máy AU65 thì trống từ của máy này có trang bị thêm hai cặp mép từ ha, đó chính là một cặp mép từ confidence dành cho Y và một cặp mép từ confidence dành cho tín hiệu C. Ở đây tôi có bộ trống từ mẫu của M2 loại có chức năng confidence. Đối với lại M2 cơ bản thì nó sẽ có hai cặp mép từ ha, đó chính là hai cặp này. Hai cặp này chính là hai cặp red playback dành cho Y và C ha, một cặp Y một cặp C. Rồi đối với lại cái loại có confidence này thì nó trang bị thêm hai cặp nữa. Và hai cặp này chúng ta thấy là nó được đặt trên hai tấm BMOS Thạch Anh ha. Có chức năng dynamic tracking, có thể thay đổi được cái độ cao của mép từ ở chế độ slow motion, giúp cho cái chế độ này cải thiện chất lượng, không bị nhiễu. Và cặp mép từ này cũng có tác dụng là kiểm tra tín hiệu khi chúng ta ghi băng. Rồi ngoài ra loại này còn có một cặp mép từ để xóa hình, thực hiện chức năng dựng phim. Tổng cộng loại này là có 10 mép từ ha, bao gồm là hai cặp red playback, rồi hai cặp confidence và một cặp xóa hình. Còn về phần audio thì nó cũng trang bị tính năng byhead ha. Đây chính là đầu từ audio và ở đây chúng ta là không thể tiện thấy cái mặt trước của nó. Đối với đầu từ audio chúng ta sẽ chỉnh gain bằng những biến trở này. Bây giờ tôi sẽ thử ghi băng. Đây chính là tín hiệu EE hay còn gọi là tín hiệu sụt. Thì để ghi băng tôi sẽ nhấn nút Red và Play đồng thời.
Đây chính là tín hiệu sụt ha. Để kiểm tra tín hiệu ghi băng, tôi sẽ gạt lên tép. Đây chính là tín hiệu mà vừa phát lại được ha. Chúng ta thấy là chất lượng rất là tốt ha. Bây giờ tôi thử gạt về sụt nè. Đây là sụt ha. Và đây là tép nè, tín hiệu rất là tốt. Bây giờ tôi thử chỉnh EQ và current xem thử như thế nào. Chúng ta thấy là dường như không thay đổi ha. Tại vì chất lượng ghi băng của M2 này cũng khá là tốt, giống như là Betacam SB ha. Cả đây cũng vậy nè, EQ nè, chất lượng rất là tốt luôn. Cho nên chúng ta điều chỉnh những cái biến trở này là chỉ để chỉnh tin mà thôi. Nếu mà chúng ta muốn chỉnh cho đúng thì chúng ta cần phải có máy hiện sóng. Còn ở đây chúng ta chỉ quan sát mắt thường thôi, nhưng mà tôi thấy là chất lượng cũng rất tốt mà không ảnh hưởng gì nhiều. Đối với định dạng một inch tiếp C thì ở đây tôi có hai model tiêu biểu, đó chính là BVH2000 và BVH3001. Đây chính là model BVH3001. Đối với model này thì nó sẽ có hai phần, đó chính là phần trống từ video và phần đầu từ của audio. Cụm đầu từ audio được thiết kế với dạng 3 Hz giống như là đầu câm cassette. Đây chính là đầu từ xóa, đây chính là đầu từ ghi và đây chính là đầu từ phát. Đây chính là phần trống từ. Đây chính là từ rep playback. Đây chính là từ playback. Thì từ này có trang bị tính năng dynamic tracking. Và đây chính là từ xóa hình. Model BVH2000 này cũng có cấu tạo tương tự. Cụm đầu từ audio này cũng được thiết kế theo cấu trúc 3Hz, đó chính là đầu từ xóa, đầu từ ghi và đầu từ phát. Còn phần trống từ dành cho video thì sẽ có cặp từ rep playback, cặp từ playback có dynamic tracking và cặp từ xóa hình cho chức năng dựng phim xóa video. Chúng ta sẽ chọn lại mép từ video bằng cái công tắc này. Đó chính là vị trí là rep playback và vị trí play. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi vào phần tiếp theo, đó chính là đọc trước ghi sau. Và họ gọi chức năng này đó chính là re-read, thường sử dụng trong những máy kỹ thuật số. Đối với những định dạng kỹ thuật số thì là trên sợi băng sẽ chia làm nhiều track. Và người ta mong muốn là có thể là chèn một cái đoạn dữ liệu vào một cái đoạn dữ liệu có sẵn, rồi copy từ track này sang track kia, hoặc là trộn nhiều track cũ ghi sang một track mới. Để thực thi tính năng này thì yêu cầu là những cái máy này là phải có trang bị tính năng re-read. Trên trống từ sẽ có rất nhiều mép từ, thì sẽ có những mép từ là chịu trách nhiệm mà đọc những cái dữ liệu cũ trên băng với mục đích là tránh những cái dữ liệu này bị ghi đè hoặc là bị mất. Thì những cái dữ liệu này sau đó được ghi vào bộ nhớ, thì máy sẽ cộng những cái dữ liệu này với những cái dữ liệu mới vào, sẽ tổng hợp thành một cái đoạn data dài hơn và lại được ghi đè lên cái loại cái băng cũ. Dữ liệu mới được ghi trên băng nó sẽ bao gồm cả dữ liệu cũ và dữ liệu được chèn vào. Đơn giản nhất đó chính là định dạng ADAT. Ở đây chính là định dạng âm thanh kỹ thuật số multi-track ha, và ở đây là chính là 8 track. Thì đối với các studio khi mà làm nhạc thì họ sẽ ghi lần lượt từng track vào. Tính năng re-read sẽ rất hữu dụng khi mà muốn chèn một track vào một cái bản nhạc có sẵn. Đây chính là phần trống từ của máy ADAT. Chúng ta thấy là nó sẽ có 4 Hz. Nó cũng giống như trống từ của VHS nhưng mà cái thứ tự sử dụng của nó là khác nhau ha. Thì trên đây nó sẽ có 2 mép từ chuyên dùng để ghi và 2 mép từ chuyên dùng để phát. Đầu tiên thì là 2 mép từ phát, nó sẽ phát một cái những cái data cũ
và sau đó sẽ lưu vào bộ nhớ, rồi sẽ chèn một cái đoạn tín hiệu bên ngoài vào. Thì sau đó cái đoạn tín hiệu tổng hợp nó sẽ được ghi lại ha, ghi bằng hai cái mép từ ghi này. Một trong những VTR theo định dạng kỹ thuật số có trang bị tính năng read rất là điển hình, đó chính là đầu Digital Betacam. Ở đây có hai nút nhấn dùng để kích hoạt tính năng này, đó chính là nút nhấn kích hoạt chế độ Confidence và nút nhấn kích hoạt chế độ Read. Đây chính là trống từ của máy Digital Betacam. Chúng ta thấy là trên đây có rất nhiều mép từ, và trên trống từ này nó phân bố ha, một số mép chỉ dùng để ghi và một số mép chỉ dùng để phát mà thôi. Nó vừa thực hiện chức năng Confidence mà vừa thực hiện chức năng Read, rất là nhiều mép từ ha. Rồi ngoài ra là đối với lại một số những cái định dạng mà theo chuẩn HD thì chúng ta thấy là nó đều trang bị cái tính năng Read này. Đối với lại tín hiệu Q thì chúng ta thấy là cái đầu từ Q này nó cũng có cấu trúc là 3 giống như đầu cắm cassette nè, bao gồm là đầu từ xóa, đầu từ ghi và đầu từ phát. Rồi phần trống từ của nó thì nó sẽ phức tạp hơn, nó có rất nhiều cụm mép từ ha, bao gồm là cụm mép từ chuyên dùng để ghi và những cụm mép từ chuyên dùng để đọc. Và cứ mỗi cụm mép từ này chúng ta thấy là nó sẽ bao gồm là 4 mép từ con. Cách thiết kế cực kỳ tinh vi. Ở đây tôi có một đầu HDD 1000 thuộc dạng là HDVS VTR. Do bản chất phương pháp xử lý tín hiệu của nó cũng là dạng kỹ thuật số, cho nên là buộc phải trang bị thêm những đầu từ Confidence và Read. Đây chính là phần trống từ. Trên phần trống từ này sẽ có tổng cộng là 6 cụm từ, bao gồm là 2 cụm Read, 2 cụm Play và 2 cụm xóa. Và mỗi cụm từ này sẽ bao gồm là 4 mép từ con. Đối với phần audio thì nó phức tạp hơn một tí. Ở đây chúng ta thấy là có đến 4 đầu từ. Đầu từ này đó chính là đầu từ Read. Đầu từ này sẽ đọc lại tín hiệu cũ trên băng và sau đó sẽ lưu cái tín hiệu này vào bộ nhớ. Máy sẽ cộng tín hiệu cũ với một cái tín hiệu mới đầu vào và xử lý. Đây chính là đầu từ xóa. Và đây chính là đầu từ ghi. Đầu từ này sẽ ghi cả tín hiệu cũ và tín hiệu mới vào. Và đây chính là đầu từ Confidence dùng để kiểm tra tín hiệu khi ghi băng. Máy này có đến 8 kênh audio kỹ thuật số, cho nên là đầu từ của nó sẽ có dạng là multi-track. Vậy hôm nay chúng ta đã cùng nhau thảo luận một vấn đề cũng khá là thú vị, cũng khá là mới mẻ ha, đó chính là Confidence. Thì trong thời gian sắp tới tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một số định dạng VTR chuyên nghiệp nó có tính năng này, cho nên hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận trước để những clip tới các bạn có thể dễ tiếp cận hơn. Mời các bạn đón xem những clip đấy. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.